bánh chưng, bánh giò. Thôi, có một bánh giò. Cái bà đó bánh giò, bà kêu sao? Cô em có bánh giò, cắn giò, khoai phúc đi. Cắn giò hả? Ủa sao tí rồi cắn giò con vậy? Con ngoan hả? Ờ sao liền con ngoan mà cắn giò con? Con với em Phúc có chạy không? Chạy lên lòng em lắm. Chạy lên lòng em nít luôn á hả? Bye.